Chào đón các bạn đến với kênh NADev cùng Mickey Tran nhé. Welcome to NADev channel with Mickey Tran. Sau đây mời các bạn cùng đón nghe trích dẫn, có nên thận trọng và vâng lời nếu muốn thành công. Nội dung này được trích dẫn từ cuốn sách nổi tiếng Chó sủa nhầm cây của tác giả Eric Barker. Phải chăng cứ chơi theo luật là có thành quả xứng đáng? Sự thật từ những thủ khoa, những người không biết đau đớn, và thần đồng dương cầm. Aislinn Blacker không cảm thấy đau. Sự thật là cô chưa bao giờ cảm thấy đau. Trong mắt mọi người, cô chỉ là một cô gái tuổi teen bình thường, nhưng do một khiếm khuyết trong gen SCN9A, thần kinh của cô không hoạt động giống như bạn hoặc tôi. Tín hiệu đau đớn không thể đến được não của Aislinn. Nghe như phép màu trời cho hả? Gượm đã. Trang Wikipedia nói về chứng vô cảm bẩm sinh với cơn đau, viết rất đơn giản, đây là một tình trạng cực kỳ nguy hiểm. Denis Noe viết, hầu hết trẻ em đều mơ ước trở thành siêu anh hùng. Bệnh nhân CIPA có thể được xem như Superman vì không cảm thấy cơn đau thể chất, nhưng trớ trêu thay, thứ cho họ siêu năng lực cũng chính là đá kryptonite của họ. Theo bài viết của Justin Hedges trên tạp chí New York Times, cha mẹ của Aislinn phát hiện cô bị vỡ mắt cá chân trước cả khi bản thân cô nhận ra, trong khi nó đã xảy ra từ 2 ngày trước. Karen Kang, một phụ nữ khác mắc chứng rối loạn tương tự, đã bị vỡ xương chậu khi sinh đứa con đầu lòng, nhưng không hề cảm nhận được điều gì trong nhiều tuần, cho đến khi phần xương hông khiến cô gần như không thể bước đi. Nhưng có bao nhiêu người trong chúng ta, tại một thời điểm nào đó, từng ước mình giống như Aislinn? Thật dễ dàng nhìn thấy lợi ích của chứng này. Không còn những cơn đau dai dẳng, không còn sợ hãi mỗi khi bước vào phòng nha sĩ. Một cuộc sống miễn nhiễm với mọi sự khó chịu, dù là nhỏ nhất từ bệnh tật và chấn thương. Không bao giờ đau đầu hoặc phải chịu đựng chứng đau lưng dưới. Điều này gợi lên những câu hỏi lớn hơn. Khi nào thì điểm yếu của chúng ta sẽ thật sự trở thành điểm mạnh? Liệu có tốt hơn khi là một kẻ xuất chúng vừa có cả khuyết tật lẫn siêu năng lực? Hay cuộc đời chúng ta sẽ tốt hơn nếu là người bình thường? Chúng ta thường được khuyên hãy thận trọng, nhưng liệu cứ làm theo những điều đúng đắn và không mạo hiểm ở những cực điểm có là con đường dẫn đến thành công, hay chỉ là cách để mắc kẹt với sự tầm thường? Để giải quyết câu đố này, trước hết hãy nhìn vào những người luôn tuân theo các quy tắc và làm đúng mọi thứ. Hãy xét các thủ khoa ở trường trung học. Đó là điều tất cả các bậc cha mẹ đều mong ước con mình đạt được. Các bà mẹ thường bảo rằng cứ học hành chăm chỉ là con sẽ thành công trong cuộc sống. Và mẹ thì thường nói đúng. Nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Karen Arnold, tại Đại học Boston đã theo dõi 81 học sinh tốt nghiệp thủ khoa và á khoa ở các trường trung học, để xem nhóm dẫn đầu về thành tích học tập này sau đó ra sao. 95% số học sinh đó về sau tiếp tục học tập và tốt nghiệp đại học. Điểm trung bình 3,6 với 4 là số điểm tối đa. Đến năm 1994, 60% đã có bằng sau đại học. Thành công ở trung học dự báo thành công ở đại học là chuyện không phải bàn. Gần 90% hiện đang làm nghề có chuyên môn, với 40% làm các công việc bậc cao nhất. Họ rất đáng tin cậy, ổn định, dễ thích nghi, và đa số đều có cuộc sống tốt đẹp. Nhưng có bao nhiêu người, trong số những học sinh số 1 tại trường trung học thay đổi thế giới này, điều hành thế giới này, hay để lại dấu ấn gì đó đặc biệt trên khắp địa cầu? Câu trả lời gần như quá rõ ràng, không. Khi bàn về con đường thành công của những đối tượng đang quan sát, Karen Arnold nói, mặc dù hầu hết đều là những người thành công trong sự nghiệp, phần lớn các cựu thủ khoa của trường trung học đều không góp mặt ở các vị trí đầu bảng xếp hạng trên các đấu trường dành cho người trưởng thành. Trong một buổi phỏng vấn khác, Arnold nói, các thủ khoa thường không phải là người có tầm nhìn xa trông rộng trong tương lai. Họ thường sắp xếp mọi thứ một cách hệ thống thay vì đổi mới. Hay do 81 học sinh này chưa đủ trình để vào nhóm cao nhất? Không. Nghiên cứu cho thấy thứ giúp học sinh gây ấn tượng trong lớp, cũng chính là thứ làm giảm khả năng bứt phá để chiến thắng bên ngoài học đường. Vậy tại sao những thủ khoa ở các trường trung học rất hiếm khi chạm đến vị trí số 1 trong cuộc sống? Có 2 lý do. Đầu tiên, trường học luôn thưởng cho những học sinh biết nghe lời và làm theo những gì được bảo. Điểm số ở trường chỉ tương quan lỏng lẻo với chỉ số thông minh, các bài kiểm tra đã chuẩn hóa đo lường chỉ số IQ hiệu quả hơn. Tuy nhiên, điểm số lại là một chỉ báo tuyệt vời về sự tự giác, sự tận tâm và khả năng tuân thủ quy tắc. Trong một cuộc phỏng vấn, Arnold cho biết, về cơ bản, chúng ta đang khen thưởng cho sự tuân thủ và sẵn sàng đồng hành cùng hệ thống. Nhiều thủ khoa cũng thừa nhận rằng họ không phải là người thông minh nhất lớp, chỉ là người làm việc chăm chỉ nhất. Số khác cho rằng, vấn đề nằm ở chỗ họ cố gắng đáp ứng đòi hỏi của giáo viên hơn là thực sự tìm hiểu kiến thức. Hầu hết các đối tượng trong nghiên cứu này được phân loại vào nhóm sự nghiệp gia. Họ xem công việc của mình là đạt điểm số tốt chứ không phải là học hỏi. Lý do thứ hai là trường lớp thường tập trung khen thưởng các tổng quát gia, còn gọi là những người đa lĩnh vực.
Có quá ít sự ghi nhận về đam mê hay biệt tài của học sinh. Ngoài đời thực, chuyện lại hoàn toàn trái ngược đề cập đến những thủ khoa. Adler nói, họ hiểu biết sâu rộng và cực kỳ thành công, cả trên phương diện cá nhân lẫn sự nghiệp, nhưng họ không bao giờ cống hiến cho một lĩnh vực nhất định nào, và không dốc hết đam mê vào đó. Và đó thường không phải công thức cho sự đột phá. Nếu bạn muốn học tốt ở trường và đồng thời cũng mê toán, bạn cần phải dừng việc cố đạt luôn điểm A trong môn lịch sử. Cách tiếp cận đa khoa này sẽ không giúp tạo dựng chuyên môn. Nhưng rốt cuộc tất cả chúng ta sẽ đều tham gia một ngành nghề nào đó, nơi mà một kỹ năng nhất định được đề cao, trong khi những kỹ năng khác lại chẳng hề quan trọng. Trớ trêu thay, Adler cũng nhận ra những sinh viên thông minh yêu thích học tập lại gặp khó khăn ở trung học. Họ muốn tập trung vào đam mê của mình, thích đạt được sự thành thạo, và cảm thấy cách vận hành ở trường thật ngột ngạt. Trong khi đó, các thủ khoa lại rất thực dụng. Họ tuân theo các quy tắc, và đề cao điểm A hơn là những kỹ năng và sự thấu hiểu sâu sắc. Trường học có những quy tắc rõ ràng. Cuộc đời thường lại không. Khi không có một con đường rõ ràng nào để đi theo, những người có thành tích học tập cao gục ngã. Nghiên cứu của Sean Aker tại Harvard cho thấy điểm số đại học của một người cũng không dự đoán được cuộc đời sau này tốt gì hơn cách tiên đoán bằng đổ xí ngầu. Một cuộc nghiên cứu hơn 700 triệu phú Mỹ cũng cho thấy mức điểm trung bình của họ chỉ ở mức 2,9. Tuân theo quy tắc không tạo ra thành công, nó chỉ loại bỏ những cực điểm cả cực tốt lẫn cực xấu. Tuy điều này trông cũng tốt vì loại bỏ được rủi ro tiêu cực, nó cũng đồng thời loại bỏ luôn cả những thành tựu long trời lỡ đất. Giống như thể đặt một bộ điều tiết vào động cơ ngăn, cho xe của bạn không vượt quá tốc độ 55, bạn sẽ ít có khả năng đụng chết người, nhưng cũng sẽ không lập được kỷ lục nào về tốc độ. Vậy, nếu những người chơi theo luật không kết thúc ở vị trí dẫn đầu, thì ai sẽ về nhất? Winston Churchill lẽ ra đã không bao giờ được làm thủ tướng Anh. Ông không phải dạng người luôn làm điều đúng, và thật sốc khi ông lại được chọn. Những người đương thời biết ông có tài, nhưng ông cũng đồng thời là một khẩu đại pháo quan tưởng khó đoán và khó đối phó. Leo từng bậc trong hệ thống chính trị Anh một cách vững chãi, ông được bầu vào quốc hội năm 26 tuổi. Churchill dần già được đánh giá là thiếu sót và không phù hợp với những vị trí cao nhất. Cho đến những năm 1930, sự nghiệp của ông coi như đã xong phim. Theo nhiều cách ví von, ông như một sự đối lập hoàn hảo với Neville Chamberlain, một nhà lãnh đạo luôn làm điều đúng đắn và là hình mẫu cho vị trí thủ tướng. Nước Anh không lựa chọn lãnh đạo của mình một cách bất cẩn. Một cuộc nghiên cứu về vị trí thủ tướng cho thấy các vị này thường lớn tuổi và được xem xét kỹ hơn hẳn những người đồng sự Mỹ. John Major vươn lên đỉnh quyền lực nhanh hơn hầu hết bất kỳ lãnh đạo Anh quốc nào, nhưng vẫn là đối tượng có nhiều sự chuẩn bị cho vị trí này, hơn hẳn đa số tổng thống Mỹ. Churchill là một kẻ phi chính thống. Ông không chỉ ái quốc đơn thuần, ông còn thể hiện sự khoan tưởng đến bất kỳ mối đe dọa quyền lực nào. Ông thậm chí xem Gandhi như một mối nguy vì quan điểm đối lập liên quan đến cuộc nổi loạn hòa bình ở Ấn Độ. Churchill là chú gà quay của Anh quốc Chicken Little of Great Britain, hết lòng chống lại mọi sự thù địch đến đất nước, dù là lớn, nhỏ hay tưởng tượng. Nhưng tố chất xấu này chính là mấu chốt tại sao ông lại trở thành một trong những nhà lãnh đạo được tôn kính nhất trong lịch sử thế giới. Chú gà quẩy này là kẻ duy nhất nhận ra mầm mống đe dọa từ Hitler. Chamberlain, trái lại, xem Hitler như một người có thể tin cậy khi đã hứa. Giới lãnh đạo Anh thủ cựu đã bị thuyết phục rằng, khuyên giải chính là cách dập tắt phát xít. Khi cần kiếp, sự quan tưởng của Churchill đã dự đoán được tình hình. Ông không tin kẻ bắt nạt sẽ để mọi người được yên, sau khi đã cống nạp tiền ăn trưa cho hắn. Ông biết rõ là cần phải đấm ngay vào mũi hắn. Sự nhiệt thành của Churchill thứ gần như đã hủy hoại sự nghiệp của ông trước đó, lại chính là thứ Anh quốc cần để tiến vào Thế chiến II. Và cũng rất may là dân Anh kịp nhận ra điều này trước khi quá trễ. Glenn Gould là một kẻ mắc chứng hypochondria, chứng rối loạn ám ảnh bệnh tật, nặng đến nỗi nếu như bạn hắt xì khi đang nói chuyện điện thoại, ông sẽ ngay lập tức cúp máy. Nghệ sĩ dương cầm cổ điển này có thói quen đeo găng tay, và đối với ông, chuyện mang nhiều đôi một lúc cũng không lạ lắm gì. Khi nói về đống thuốc luôn mang theo bên người, Gould kể, một nhà báo viết rằng tôi thường di chuyển với một vali đầy cả thuốc. Thực ra, số thuốc ấy chỉ khoảng một cái cặp sách thôi. Ông đã hoãn đến 30% số buổi biểu diễn của mình, đôi khi đăng ký lại và sau đó lại hủy. Gould biện bạch, tôi thường không đến xem mấy buổi hòa nhạc, đôi khi của chính bản thân mình. Vâng, Gould là một gã kỳ quái. Nhưng ông cũng đồng thời là một trong những nhạc sĩ vĩ đại nhất không thể chối cãi của thế kỷ 20. Ông thắng 4 giải Grammy và bán được hàng triệu album. Ông thậm chí còn đạt được một dấu ấn danh vọng chân thực nhất trong thời đại của chúng ta, được lấy cảm hứng cho một tập phim The Simpsons. Gould không chỉ là một kẻ mắc chứng hypochondria. Ông được tờ Newsweek gọi là Howard Hughes trong lĩnh vực nhạc kịch. Ông đi ngủ lúc 6 giờ sáng và thức dậy vào buổi chiều. Nếu cảm thấy một chuyến bay không may mắn ông sẽ từ chối bước lên máy bay. Ông ghét thời tiết lạnh đến nỗi mặc cả quần áo mùa đông vào mùa hè, và thường dùng một túi rác để đựng vật dụng hàng ngày.
Điều này từng khiến ông bị bắt giữ ở Florida vì cảnh sát tưởng ông là một kẻ lang thang. Dĩ nhiên, tính lập dị cũng ảnh hưởng đến các mối quan hệ của ông. E ngại đến quá gần người khác có thể làm ảnh hưởng đến công việc của mình, Quân thường giữ khoảng cách với bạn bè. Huyết mạch đời ông chính là cái điện thoại. Trong 9 tháng cuối cùng của đời mình, ông nấu cháo điện thoại với hóa đơn lên đến 13.000 đô la. Thói quen lái xe điên khùng khiến bạn bè đặc biệt dành cho ghế hành khách. Trên xe ông là chiếc ghế tự sát. Ông có lần bình luận tôi cho rằng, mọi người có thể xem tôi là một gã tài xế điên loạn. Thực sự là tôi đã từng vượt rất nhiều đèn đỏ, nhưng ở thái cực khác, tôi cũng từng dừng lại trước rất nhiều đèn xanh. Thế mà chẳng bao giờ có ai ghi nhận công lao đó.